trường. Đấy, nếu như mà các bạn muốn mua những cái khối pin mà vừa tiền hơn thì em cũng có những cái dòng pin 10 cell hay là 15 cell nhá. Đây chẳng hạn như quả pin này là pin 10 cell đi, quả pin 10 cell của Boxu này này. Với cái quả pin 10 cell của Boxu như này là loại pin viền đỏ, nó là pin chống sốc đấy. Và quả pin này thì hôm nay với mức giá 199.000 quả. Anh lên đơn mã này đặt hàng gọi cho em là pin 10 cell của Boxu loại viền đỏ nhá, giá 199.000. Còn đây là quả pin 15 cell. Quả pin 15 cell của Darama là hôm nay có giá 270.000 cho em. Anh nào ưng mã này mình chốt này, lên đơn cho em là pin 15 cell Darama với mức giá 270.000, nó cũng có đèn báo pin nha, và nó cũng là xài cho pin phổ thông như này cho em, với mức giá là chỉ có 270.000. Lên đơn mã này đặt hàng các bác gọi cho em là pin 15 cell Darama là giá 270.000 cho em nhá. Còn anh nào chưa có sạc thì mình có thể mua thêm sạc đấy, chẳng hạn như là hôm nay anh mua cái sạc bàn này, cái sạc bàn màu đen như thế này này. Cái sạc bàn màu đen như thế này là giá 70.000 một sạc cho em. Nó sẽ là sạc phổ thông để các bác có thể dùng được cho sạc cho cả pin 10 cell này, 15 cell hay là pin 20 cell là mình vẫn có thể sạc được nhá. Lên đơn cho em là sạc bàn màu đen là giá 70.000. Mà đặc biệt nhá, hôm nay nha các bác ơi, hôm nay là em có cái quạt pin này này. Cái quạt này em giới thiệu các bác là cái loại quạt pin 8 inch, và cái quạt này nó có thể xoay được, nó có túp lăng xoay. Đấy, các bác chỉnh túp lăng xoay đây cho em. Đấy, cái này thì đang hết pin rồi này. Cái này đang hết pin nha. Cái này là các bác lắp pin phổ thông thôi. Đây, cái thân quạt này. Hôm nay nếu như mà anh nào mà chốt cái thân quạt này này, lên đơn cho em là thân quạt màu đen loại xoay được là giá 180.000, là giá thân quạt là chưa có pin nhá. Còn nếu như mà anh nào mà ở nhà chưa có pin thì mình mua một combo. Một combo quạt này nó sẽ gồm một thân quạt, một pin 10 cell như thế này với một cục sạc bàn màu đen như thế này. Đấy, thì là một combo như này thì giá là 399.000 thôi. Đấy, về cái quạt này nha, canh lắp pin phổ thông và mình xài được. Mà cái quạt này thì nó sẽ có 2 tốc độ gió. Đấy, 2 tốc độ gió này và có thể xoay. Anh có thể để cho nó đứng im một chỗ hoặc là để cho nó xoay trái xoay phải được, mình có thể tùy chỉnh là cái túp lăng này nha các bác nhá. Đấy, có thể tùy chỉnh cho nó xoay này hoặc là cho nó đứng im như thế này. Đó, đây nó rất chi là mát. Canh mà đi làm thợ này, canh là những cái nơi lắng lắm, những nơi khó khăn với điện thì mình có thể tham khảo mua cho những cái chiếc quạt pin này. Nó là quạt 8 inch thì nó rất là nhỏ gọn. Cái lồng quạt của nó có đường kính là 23 cm. Đấy, canh có thể để trong túi đựng đồ nghề mang đi làm rất là tiện. Anh có thể mua được một cái thân quạt thôi là mình cũng có thể xài được, tận dụng những cái quả pin theo máy khoa máy cắt của các bác có sẵn rồi ấy. Mình có thể sử dụng đến những cái nơi mà không có điện thì mình xài nhá. Đấy, rất chi là mát. Như này các bác có thể làm để bên cạnh như thế này, hay là các bác kể cả bác làm công trình này hay là công ty để làm lương làm dễ, hay là những bác mà đi bán hàng ở vỉa hè chẳng hạn. Em thấy nhiều bác đi bán hàng vỉa hè là mua những cái quạt này để bên cạnh này ngồi là mát vi vu cả ngày luôn, mà nó tệ, nó rẻ đấy các bác. Đấy, và đặc biệt cái quạt này thì dùng rất là bền, rất là nhiều bác khách nhà em là mua đến cả 3, 4, 5 năm rồi dùng chưa hỏng đâu.